Tại sao nói chỉ cần đuổi theo bên trong là vận mệnh, mà ngoài ánh sáng đuổi theo đều là hư vô? Giả sử bạn thắp một ngọn nến, ánh sáng sẽ ở dạng bong bóng mở rộng, lan truyền xung quanh. Theo thuyết tương đối, bất kỳ vật thể nào có khối lượng cũng không thể vượt qua được tốc độ ánh sáng. Vì vậy, bạn sẽ không bao giờ thoát khỏi bong bóng này. Nếu chúng ta đang trạng thái hiện tại, hãy tưởng tượng một lá cắt của không gian hai chiều. Bong bóng lúc này giống như một vòng tròn ngày càng lớn, và xếp những vòng tròn này lại với nhau sẽ tạo thành một hình nón. Đó chính là nón ánh sáng. Theo thuyết tương đối của Einstein, cấu trúc quan trọng nhất của hình nón ánh sáng ảnh hưởng đến mối quan hệ nhân quả cơ bản nhất trong vũ trụ, và sự lan truyền của tất cả ống thông tin cũng sẽ bị ảnh hưởng bởi hình nón ánh sáng. Giả sử tại thời điểm này, cách xa 65 triệu năm ánh sáng, có một nền văn minh ngoài hành tinh đang quan sát trái đất bằng một siêu kính thiên văn. Vậy những gì anh ta nhìn thấy không phải là chúng ta bây giờ, mà là 65 triệu năm trước, trong thời đại khủng long, khi trái đất trải qua một quá trình tiến hóa dài và tàn khốc, với sự xuất hiện của loài người và tiến hóa từ xã hội nguyên thủy, cuối cùng là khoa học hiện đại. Trái đất lúc này, khi ánh sáng phát ra đến đó, nền văn minh ngoài hành tinh đã quan sát chúng ta có lẽ đã bị hủy diệt từ lâu rồi. Để giải thích rõ hơn hiện tượng này, giả sử chúng ta đang ở rất xa trái đất, có một vụ nổ siêu tân binh, và hình nón ánh sáng phát nổ của nó trước khi đến trái đất. Sự cố này sẽ không ảnh hưởng gì đến chúng ta, và chúng ta không thể biết gì về vụ nổ. Chỉ khi ánh sáng đến trái đất, chúng ta mới có thể nhìn thấy vụ nổ này. Đó là tỷ lệ nhân quả của vật lý cổ điển. Nói cách khác, khi một sự kiện kết hợp một sự kiện khác, tất cả đều bị giới hạn bởi tốc độ ánh sáng, giống như kính thiên văn Hubble chụp được cách trái đất 6.500 năm ánh sáng. Thực ra những gì chúng ta thấy chỉ là hình ảnh từ 6.500 năm trước, và không phải là sự thật lúc này. Vậy không gian và thời gian có gì khác nhau? Trong thuyết tương đối, vũ trụ của chúng ta nó được tạo thành từ thời gian và không gian. Thời gian và không gian 4 chiều trên kiến trúc của không gian 3 chiều, thêm một dòng thời gian. Bạn có thể xác định hoàn toàn bất cứ điểm nào ở trong vũ trụ, và thời gian là hướng của hình nón ánh sáng, và không gian vuông góc với thời gian. Bộ sưu tập theo bất cứ hướng nào khác. Mặc dù trong không gian, chúng ta có thể di chuyển theo bất kỳ hướng nào sẽ không bị trói buộc. Và trong thời gian, hình nón ánh sáng liên tục, nó buộc chúng ta phải đi từ quá khứ đến tương lai và không bao giờ có thể quay lại. Đồng thời, bất cứ vật thể nào có khối lượng cũng không thể vượt qua được tốc độ ánh sáng. Nó giữ tất cả thông tin trong hình nón ánh sáng. Vì thế mới có cái nón ánh sáng kia, bên trong đều là vận mệnh. Nếu vượt qua được tốc độ ánh sáng, điều gì sẽ xảy ra? Như một công cụ để biểu hiện tượng tương đối hiệp sĩ. Theo các giải thích của biểu đồ thời gian Minkowski, trong một mặt phẳng hai chiều có hai đường thẳng giao nhau theo chiều dọc, tương ứng với không gian và thời gian. Khi trái đất trôi qua theo thời gian, quỹ đạo trong biểu đồ thời gian và không gian trở thành đường thế giới. Trong khi đó, sao Sirius cách xa 8,6 năm ánh sáng cũng có đường dây thế giới của riêng mình. Theo biểu đồ thời gian, dòng thế giới của các đối tượng tương đối bị cấm sẽ được liên kết với dòng thời gian song song, bởi vì ánh sáng di chuyển trong không gian theo mọi hướng. Dòng thế giới của nó sẽ là dọc theo dòng thời gian, đường chéo tăng ở góc 45 độ so với trục không gian, và góc được hình thành so với trục thời gian. Đó là hình nón ánh sáng, và gọi là đường thế giới của ánh sáng là tia nước mắt. Tất cả các vật thể dưới tốc độ ánh sáng, dòng thế giới sẽ nằm trong ánh sáng của nước mắt. Giả sử có một sự kiện xảy ra trong vũ trụ, vụ nổ siêu tân binh. Ánh sáng phát ra từ sự kiện sẽ được truyền dưới dạng hình nón ánh sáng. Sau khi hình nón ánh sáng đến trái đất và Sirius, họ sẽ lần lượt nhìn thấy vụ nổ này. Giả sử trên trái đất sử dụng công nghệ truyền thông siêu âm, khi nhìn thấy vụ nổ, gửi tin nhắn cho Sirius ngay lập tức. Vậy Sirius sẽ nhìn thấy siêu sao trước khi nó nổ tung. Thông tin về sự kiện này và điều này có vi phạm tỷ lệ nhân quả không? Khi chúng tôi quay lại thông qua lát thời gian, bạn sẽ thấy rằng đầu tiên là một vụ nổ siêu sao.
Tiếp theo, trái đất nhìn thấy sự kiện này và gửi tin nhắn đến Sirius. Sau đó Sirius nhận được tin nhắn từ trái đất. Cuối cùng Sirius đã nhìn thấy vụ nổ. Mọi thứ có vẻ bình thường theo thứ tự đó, dường như không vi phạm quan hệ nhân quả. Nhưng nếu bạn tham gia một con tàu trên đường đi khi tàu vũ trụ từ trái đất đến Sirius, bạn sẽ tìm ra vấn đề. Bởi vì trong các hệ thống tham chiếu khác nhau, thời gian và không gian có tính tương đối, và hướng mà con tàu đang đi là trục không gian của nó, và nước mắt luôn là trục thời gian và trục không gian, tạo thành góc kẹp cố định. Vì vậy, trục không gian của tàu vũ trụ lực đối xứng dọc theo tia nước mắt. Bạn có thể nhận được cảm giác của tàu vũ trụ trong hệ thống tham chiếu của nó. Dòng thời gian đã tiếp, và lúc này thời gian và không gian của tàu vũ trụ cảm nhận sẽ thay đổi. Khi nhìn từ góc nhìn của tàu vũ trụ, khi quay lại chuỗi sự kiện, sẽ tìm thấy Sirius sẽ là người đầu tiên nhận được thông điệp từ trái đất. Thứ hai là sự xuất hiện của thời gian nổ siêu sao. Sau đó trái đất nhìn thấy siêu sao phát nổ và gửi tin nhắn đến Sirius. Cuối cùng Sirius nhìn thấy vụ nổ. Điều đó có nghĩa là trước vụ nổ siêu thông minh, ngôi sao Sirius đã nhận được tin nhắn từ trái đất. Điều này rõ ràng là vi phạm nguyên nhân và kết quả. Và vấn đề của tất cả những điều này, tất cả đều bắt nguồn từ công nghệ truyền thông siêu nhẹ của trái đất. Nếu bạn xóa nó, sau khi xem lại chuỗi sự kiện của tàu vũ trụ, quan hệ nhân quả sẽ trở lại bình thường. Vì vậy, thuyết tương đối đề xuất tốc độ truyền thông tin, lý do không thể vượt qua tốc độ ánh sáng, thật ra là quan hệ nhân quả. Và các sự kiện bên ngoài hình nón ánh sáng cũng không thể đối phó với các sự kiện bên trong nó có bất kỳ ảnh hưởng nào, bởi vì họ không ở trong nhân quả của nhau, trong phạm vi mối quan hệ, và chúng ta sẽ không bao giờ cảm nhận được bất cứ thứ gì khác ngoài hình nón ánh sáng. Điều này cũng có nghĩa là tất cả các sự kiện bên ngoài hình nón ánh sáng đối với chúng tôi ở trong hình nón ánh sáng, tất cả sẽ trở thành hư vô, không liên quan.